Hello Vietnam. Nếu đã quá quen thuộc với cảnh phố sáng nhộn nhịp và muốn đổi gió, tìm về miền an yên với những nét đẹp văn hóa độc đáo, thì bạn chắc chắn không thể bỏ qua mảnh đất Bạc Liêu. Là một tỉnh thuộc đồng bằng sông Cửu Long, Bạc Liêu được biết đến là một vùng đất lành chim đậu với không gian trong lành và nhiều địa điểm du lịch nổi bật. Đặt chân tới đây, bạn nên bỏ túi một địa điểm du lịch nổi tiếng, đó chính là nhà Công Tử Bạc Liêu. Nơi đây không chỉ mang một vẻ đẹp của lối kiến trúc phương Tây, mà còn là nơi lưu giữ những kỷ vật động lại với thời gian, những câu chuyện về văn hóa và đời sống của Công Tử Bạc Liêu vang danh một vùng. Hiện tại giá vé được áp dụng là người lớn 30 cành, trẻ em 20 cành. Tuy nhiên, để có thể ngắm nhìn kiến trúc và các vật phẩm trưng bày thuộc bên trong ngôi nhà, các bạn phải trả thêm 45 cành, hướng dẫn viên thuyết minh là 200 cành một đời nhé. Là một địa điểm du lịch Bạc Liêu và thu hút hàng loạt du khách mỗi năm, nhà Công Tử Bạc Liêu chính là sự thu hút không nhỏ của nó. Hãy cùng mình đi khám phá từng ngõ ngách của ngôi nhà đặc biệt này để hiểu vì sao đây là địa điểm tham quan nổi đình nổi đám trong nhiều năm qua tại vùng đất Trù Phú này. Đến nay, nhà Công Tử Bạc Liêu đã tồn tại hơn 100 năm. Tuy nhiên, ngôi nhà vẫn giữ lại những nét kiến trúc độc đáo và ấn tượng nhờ được bảo tồn, trùng tu cẩn thận. Tính đến thời điểm hiện tại, giá trị của ngôi nhà ước tính lên tới 400 tỷ đồng. Được xây dựng bởi kiến trúc sư người Pháp, nhà Công Tử Bạc Liêu mang đậm phong cách phương Tây sang trọng, pha trộn với những nét kiến trúc phương Đông đặc trưng trong hai màu sắc chủ đạo là vàng và trắng. Đến tham quan ngôi nhà, các bạn sẽ ấn tượng bởi diện tích rộng lớn, lối bài trí và sắp xếp nội thất đẹp mắt, cùng hoàn lạc các kỷ vật quý giá được lưu giữ trong một không gian quý tộc và hào nhoáng. Mỗi cây cột trong nhà được trang trí vô cùng bắt mắt, tỉ mỉ với những hoa văn đặc sắc chi tiết. Nhà Công Tử Bạc Liêu tọa lạc tại số 13 đường Điện Biên Phủ, phường 13, ngay trung tâm thành phố Bạc Liêu. Ngôi nhà nổi bật giữa vùng với sự bề thế mang phong cách kiến trúc phương Tây sang trọng vượt thời gian. Đây cũng là một địa điểm văn hóa gắn liền với nhiều giai thoại và những câu chuyện truyền đời về cuộc sống của thiếu gia bậc nhất lục tỉnh miền Tây những năm 1919. Ngôi nhà khoác lên vẻ đẹp sang trọng, quý tộc cùng rất nhiều đồ đạc quý hiếm có giá trị được Công Tử Bạc Liêu sưu tầm. Điểm nhấn của địa điểm này có thể kể đến bộ bàn ghế được chế tác từ gỗ xà cừ, hay hai chiếc gợt âm dương được khắc cẩn xà cừ với những chạm trổ vô cùng tinh xảo và tỉ mỉ. Toàn bộ căn nhà được thắp sáng bởi các loại đèn vàng ấm cúng và dễ chịu. Tầng trệt của ngôi nhà gồm 2 phòng ngủ và đại sảnh khá rộng. Lối cầu thang rộng
uống rượu mềm mại dẫn lên lầu trên. Lầu 2 bao gồm 3 phòng ngủ và 2 đại sảnh lớn, đầy đủ tiện nghi. Ngoài ra, các bạn có thể chiêm ngưỡng những hiện vật quý giá in hằn lối sống xa hoa một thời của công tử Bạc Liêu. Đồng hồ cổ, chum chề trang trí hình rồng, bình hoa quý hiếm hay xe, ô tô cổ được mua bằng vỏ tiền mặt vân vân. Tất cả đều là minh chứng của một cuộc sống đủ đầy xa hoa, vương dạ của chủ nhân vang bóng một thời. Công tử Bạc Liêu tên thật là Trần Kinh Huy. Ông sinh năm 1900 và mất năm 1973. Ông được gọi là Ba Huy, là một công tử ăn chơi khét tiếng miền Nam thập niên 30-40 của thế kỷ trước. Ông là quý tử thứ 3 của bá hộ Trần Trinh Trặc. Nhắc đến công tử Bạc Liêu thì không thể bỏ qua những giai thoại đã làm nên huyền thoại trong đời sống giới thượng lưu miền Nam lúc bấy giờ. Có tính cách hơi ngông và ngẫu hứng, công tử Bạc Liêu đã từng đốt tiền nấu trứng để chứng minh độ giàu có chịu chơi. Ngoài ra còn có câu chuyện về công tử Ba Huy được cha đưa sang trời Tây du học, nhưng thành quả khi về nước chỉ vỏn vẹn một chiếc bằng lái xe kèm theo một cô vợ nước ngoài cùng đứa con lai. Công tử Bạc Liêu cũng đã từng lái máy bay đi thăm ruộng, không cẩn thận bay sang địa phận Thái Lan và chỉ mất án phạt 200.000 gạ lúa. Những câu chuyện lưu truyền trong dân gian về công tử Bạc Liêu nhiều vô số kể, tuy chưa thể khẳng định tính xác thực nhưng đã trở thành một phần không thể thiếu của văn hóa dân gian miền Tây Nam Bộ, là nguồn cảm hứng bất tận cho các soạn giả cải lương, nhà làm phim, tác giả viết sách vân vân. Ngôi nhà công tử Bạc Liêu với hơn 100 năm tuổi là một tuyệt tác kiến trúc được xây dựng từ năm 1917. Ngôi nhà công tử Bạc Liêu được thiết kế bởi một kiến trúc sư người Pháp, người đã tạo nên một sự kết hợp độc đáo giữa kiến trúc phương Tây và phong cách phương Đông. Kiến trúc phương Tây được thể hiện qua những nét đẹp tinh tế, cẩn trọng và sự tỉ mỉ trong từng chi tiết của ngôi nhà. Tuy nhiên, vẻ đẹp này vẫn hào quyện, hài hòa với dấu ấn phương Đông khi ngôi nhà mây tông màu vàng trắng chủ đạo. Sự kết hợp này tạo ra một không gian độc đáo, toát lên vẻ thanh lịch và sang trọng. Phía trên còn có khoảng ban công thoáng mát, có thể nhìn ra sông hoặc chợ và là nơi đón hoàng hôn hay bình minh tuyệt đẹp. Kiến trúc độc đáo của ngôi nhà được xây dựng đậm chất Pháp bởi thiết kế tỉ mỉ dưới bàn tay của những kỹ sư Pháp. Song song, ngôi nhà vẫn giữ nét giao thoa văn hóa Việt, nét dân gian Nam Bộ như mái tranh đá, ngói vân vân. Một điểm đặc biệt của ngôi nhà chính là thiết kế theo dạng hình chữ U, tạo dáng như căn nhà máy tranh xưa, tạo cảm giác thoáng mát cho gia chủ bởi tính nguy nga, thiết tinh tế và sang trọng. Nên ngôi nhà luôn thu hút nhiều sự chú ý. Sau quá trình trùng tu sửa chữa, ngôi nhà vẫn giữ được tính trang trọng vốn có. Tại nhà công tử Bạc Liêu có riêng một khu vực chuyên bán quà lưu niệm cho du khách. Các mặt hàng đậm tính Nam Bộ được du khách yêu thích mua sắm như khăn rằn Nam Bộ, nón lá, quạt giấy, các đồ thủ công mỹ nghệ, thiết kế tinh xảo vân vân. Clip của mình đến đây hết rồi. Nếu có dịp đến Bạc Liêu thì nhớ ghé tham quan ngôi nhà của công tử Bạc Liêu vang bóng một thời nhé. Bye bye các bạn. Thank you.